Bà Dung về chỗ lồm chứ không bị lọ chờ đó. Về chỗ lồm có xếp ra lại. Tôi sẽ làm những chút nữa. Bà Dung kinh sợ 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 thôi ôi kinh mấy kinh không chị Trâm? Không có ấy đó chị. Chắc tối nay giờ không cho Dung ngủ. Ủa đủ cái chị Hàng gì không đồng tình ra hết rồi. Không có, em thấy như mấy bữa vẫn cách ngồi sai á. Không có luôn. Không, chị Hàng giống như đâu quyết thịnh dụ môi nữa chị Hàng. Đâu có. Tự sướng chi ra trời. Nói bồ rước xe ô tô rồi đi chơi khỏi mưa chứ đang chợ. Chị làm trắng thái đi nhân khỏi sẽ nhục. Đi trẻ này. Camera coi muốn không coi camera thử. Sao? Coi thử. Ủa tắm rồi luôn á. Sao vậy?
mẫu ở đây. Đúng một vé. Anh đang la đi chơi bồ à? Đi ra. Không có xe ô tô thì bút xe đây. Không có xe ô tô thì bút xe đây. Người yêu chị. Để thôi bỏ. Ừ. Đó là vừa gọi thì nghe. Chị quen người chị mấy năm rồi. Rất là còn kịp. Chán rồi, gì vậy tính. Giống như toro ra hết. Dễ tính mà. Cho tiền. Cho tiền. Cho tiền nè. Bố em cho tiền em biết. Em thích. Lo nói mà. Là nói gì đó. Chạy đang con ngoại vô. Vì chuyển nhượng lại cho Dũng đi. Là đang ngon hoặc dạ. Tao này. Ok, tôi cho mình ăn. Mình nói đoán không à? Cũng được. Không chứ đâu. Nhìn biết màu nào trời. Tao có bút đây nhưng mà tao không cho mày đâu. Bị chó. Mày kêu nè. Cái trời quăng của đáy chế, chuẩn bị quăng của đáy chế đừng mơ. Màu nào đó là những màu đen. Mấy người có bị màu nào luôn đó. Màu nào này? Đúng rồi. Họ có màu đen không? Đừng nói luôn vì. Tao có ai. Màu đen không? Bút của Trúc là Dương lái rồi. Trúc đừng. Không. Màu đen này thì cái vẽ không biết màu. Bút màu đen của Trúc là Dương lái rồi. Đừng có hòng mà cho con gò mượn nghe chưa? Không cần của tên nó. Suy diễn đó. Ghiền đúng không? Em chưa thấy, em chưa biết đẹp gái hay không nữa. Em đang đợi Tết nên em thấy đây. Chị tè cánh. Không thấy luôn. Không thấy được luôn.
Em trông cho Tết đi, về Thái buồn chút mà chị Hằng Thái rất mất tiền. Quán chị Hằng nói là ra chị Hằng biết. Trời ơi chị Hằng đừng có làm để chút để ý đến chị nghe chưa. Chút Chút không để ý đến chị đâu. Chị ốm nè đây.